Xin chào các bạn. Sẽ ra sao nếu giá đi ngược xu hướng để vừa đủ chạm vào stop loss của bạn rồi nó quay đầu, tiếp tục xu hướng cũ? Liệu bạn có cay cú, có nghĩ rằng sàn quét râu, cố tình chơi xấu bạn? Vấn đề là đó là do sàn thực sự can thiệp hay là do bạn chưa hiểu bản chất dữ liệu giá? Trong video này tôi sẽ chỉ cho bạn cách tải lịch sử giá trực tiếp từ Xnet, kiểm tra từng cây nến, từng tích giá để tự mình xác minh sự thật. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu quét râu là gì. Quét râu là cách trader gọi hiện tượng giá đâm mạnh lên hoặc là xuống trong thời gian rất ngắn, kích hoạt hàng loạt stop loss, sau đó quay đầu. Về bản chất thì đây là hành vi săn thanh khoản của thị trường. Những vùng có nhiều stop loss chính là nơi tập trung lệnh đối ứng, nơi market maker cần để khớp lệnh lớn. Thường thì có 3 lý do khiến trader nghi ngờ mình bị quét stop loss. Thứ nhất đó là giá chạm đúng stop loss rồi quay đầu. Thứ hai là các bạn đi so sánh đồ thị trên sàn Xnet với TradingView hoặc là đồ thị trên các cái sàn khác như là IC Market vân vân. Các bạn thấy nó có cái sự chênh lệch, có thể là lên đến tận vài pip. Thứ ba là split giãn mạnh khi tin ra. Những cái lý do này khiến trader suy nghĩ rằng chắc sàn chỉnh giá để quét mình. Vậy sự thật ở đây là gì? Vì sao lại có cái sự khác nhau như vậy? Các bạn lưu ý là đối với mỗi cái sàn giao dịch khác nhau thì để hình thành được giá đó thì ngoài việc nó có giá bid, giá ask là những cái giá riêng do những cái tổ chức tài chính lớn đưa ra thì nó còn cộng thêm split của riêng sàn nữa. Và cụ thể trong một sàn, ví dụ như là sàn Xnet thì các bạn thấy là nó cũng có nhiều những cái loại tài khoản khác nhau. Và với mỗi loại tài khoản khác nhau như thế thì split nó đã khác nhau rồi. Khi thị trường biến động mạnh thì split nó giãn, lệnh khớp chậm, xuất hiện trượt giá. Điều này tạo ra cảm giác bị quét nhưng không đồng nghĩa với gian lận. Bạn muốn biết đó là đúng hay là sai thì không nên chỉ đoán mò, phải kiểm chứng bằng dữ liệu gốc. Cái thao tác để tải lịch sử giá trên sàn Xnet thì nó cũng khá là đơn giản thôi. Tuy nhiên trên nền tảng MetaTrader 4 và MetaTrader 5 thì nó có cái sự khác nhau một chút nhé. Ví dụ ở đây trên nền tảng MetaTrader 4 này thì để tải lịch sử giá, các bạn lên giúp tôi cái phần Tool. Các bạn chọn đến phần History Center. Ở trong đấy thì các bạn tìm đến cái sản phẩm mà các bạn quan tâm nhé. Cái mà các bạn đã giao dịch và các bạn muốn tìm đến cái lịch sử giá của nó đấy ạ. Ví dụ tôi sẽ tìm đến cái sản phẩm vàng khi mà tính theo giá đô la này. Đây ạ, nó là XAUUSD. Chúng ta sẽ vào đó nhé. Khi các bạn kích đúp vào đó thì nó sẽ hiện lên các cái khung thời gian như thế này. Các bạn muốn tải về dữ liệu ở khung thời gian nào thì các bạn sẽ chọn đến cái khung thời gian đó. Ở đây các bạn thấy này, với một cái khung thời gian nhé thì nó sẽ hiện cho chúng ta này. Thứ nhất là mốc thời gian của cây nến này. Thứ hai đó là giá mở cửa của cây nến này. Thứ ba đó là giá cao nhất của cây nến này. Thứ tư là giá thấp nhất của cây nến này. Thứ năm là giá đóng cửa. Và thứ sáu là volume. Volume ở đây tức là những cái tích volume trong một cái cây nến. Đấy, mỗi lần mà giá nó có cái sự biến động nhẹ thì đó là một cái tích volume. Và nó cũng sẽ thống kê cho chúng ta cái thông số đó ở cái cột này. Ví dụ ở đây tôi tìm đến cái khung 1 giờ này thì tôi sẽ kích đúp vào đó. Đấy, thì các bạn thấy là dữ liệu ở đây nó đã thay đổi rồi. Nó đã hiển thị cho tôi cái dữ liệu ở cái khung 1 giờ của cái sản phẩm vàng đô la. Tiếp theo đó thì các bạn bấm chọn giúp tôi vào Export. Rồi đến đây các bạn chọn đến nơi lưu cái file này về. File này ấy, thì nó sẽ có cái định dạng là CSV. Đây ạ, tôi sẽ lưu cái file đó vào đây. Tên của file dữ liệu lưu về ấy, thì mặc định của nó sẽ là tên của sản phẩm này. Và tiếp theo đó là cái khung thời gian mà chúng ta đã lưu. Đấy, khung ở đây là 60 có nghĩa là 60 phút đấy ạ. Và chúng ta sẽ mở cái file đó bằng công cụ Excel. Đấy, và trong cái công cụ Excel này thì chúng ta cũng sẽ có những cái cột thông tin. Đấy, cái này là ngày của cái cây nến đó nhé. Đây là giờ này. Đấy, đây là những cái mức giá tương ứng mà chúng ta đã thấy trong cái mục này. Đây ạ, Open, High, Low, Close. Rồi cuối cùng là cột volume. Đối với nền tảng MetaTrader 5 ấy thì cái thao tác nó hơi khác một chút. Trong nền tảng này thì các bạn không vào tool nữa, các bạn vào giúp tôi cái phần view. Các bạn chọn đến symbol. Trong cái phần symbol này ấy, thì chúng ta sẽ tìm đến cái phần 3. Đấy ạ. Và trong cái mục 3 này thì ở đây các bạn sẽ có nhé. Thứ nhất đó là chúng ta sẽ chọn đến cái sản phẩm mà chúng ta muốn lấy dữ liệu của nó về. Tôi cũng sẽ tìm đến cái sản phẩm XAUUSD nhé. Rồi cái thứ hai ở đây là chúng ta sẽ chọn đến cái khung thời gian mà chúng ta muốn tải dữ liệu của nó về. Ví dụ tôi chọn đến khung H1 này.
Và phần này chúng ta sẽ chọn cái mốc thời gian bắt đầu của cái phần dữ liệu chúng ta lưu về. Ở đây là cái phần kết thúc của cái dữ liệu chúng ta lưu về. Và sau khi chúng ta đã chọn những cái trường thông tin này xong, chúng ta bấm chọn vào Request. Đấy thì dữ liệu của các cây nến nó sẽ hiển thị ở cái phần phía dưới này. Để tải cái dữ liệu này về, các bạn bấm chọn vào Export Bar. Và sau đó các bạn cũng lưu cái file này về, giống như là cái thao tác trên nền tảng MetaTrader 4. Và định dạng của nó vẫn là CSV. Đây ạ, các bạn có thể thấy cái file mà tôi tải trên nền tảng MetaTrader 5. Sau khi các bạn đã có file dữ liệu rồi, các bạn mở cái file đó bằng Excel và so sánh giá từ cái file đó với dữ liệu từ những cái nguồn khác. Tìm đến cái thời điểm mà các bạn bị khớp stop loss, xem là giá cao nhất, thấp nhất của cây nến nó như thế nào, split của sản phẩm nó ra làm sao. Nếu như nhiều nguồn các bạn tham khảo đều có cùng spike giá thì đó là thị trường. Trong trường hợp chỉ riêng Xnet mới có thì đó là cái điều mà các bạn có thể nghi ngờ. Đây ạ, lấy ví dụ các bạn đánh giá cái tình huống này. Giá nó đi lên một cách khá là đột ngột, đúng không ạ? Sau đó nó lại giật xuống và nó tạo thêm một nhịp đi xuống như thế này. Đấy, thì rất là nhiều bạn nghi ngờ rằng đây là cái hiện tượng giá nó quét stop loss của chúng ta. Tuy nhiên nếu như các bạn so sánh dữ liệu từ cái vị trí đó với những cái sản phẩm ở trên những cái sàn khác, đấy, ở đây thì tôi cũng sẽ mở đến cùng khung thời gian, nó là khung H1 nha. Và các bạn thấy này, ở đây là dữ liệu trên sàn IC Market và trên này các bạn cũng thấy là một cái nhịp giá nó quét lên như thế này. Đó. Thực tế thì đây nó là phản ứng của thị trường chứ không phải là do Xnet cố tình quét stop loss của chúng ta đâu ạ. Phần lớn các cái trường hợp quét dâu là do thanh khoản mỏng, có tin tức, split giãn, market maker xanh thanh khoản. Thực sự đấy không phải là do sàn chỉnh giá. Bạn muốn hạn chế những cái tình huống bị quét stop loss ấy, thì tốt nhất là bạn không nên đặt stop loss ngay đỉnh hoặc là đáy rõ ràng, tránh chây khi tin mạnh ra. Ngoài ra ấy, thì bạn nên dùng tài khoản raw split thay vì dùng tài khoản standard hoặc là một số những cái tài khoản khác. Có thể tìm đến tài khoản zero split cũng được. Với những cái tài khoản như là zero split hoặc là raw split thì cái split của sản phẩm nó khá là thấp. Nếu như có mở rộng thì nó cũng không mở rộng nhiều, cho nên là nó cũng sẽ an toàn hơn cho cái lệnh của chúng ta. Luôn có sự kiểm chứng dữ liệu trong trường hợp các bạn có cái sự nghi ngờ. Và trên đây cũng là cái nội dung liên quan đến việc tải lịch sử giá trên sàn Xnet để phục vụ cho việc kiểm chứng mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu bạn thấy video hữu ích thì đừng quên like, subscribe kênh, comment chữ data bên dưới video nếu bạn muốn tôi chia sẻ video hướng dẫn cách phân tích file CSV chi tiết hơn. Chúc bạn giao dịch an toàn và hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.